Bây giờ mình sẽ tiến hành thay ga cho máy lạnh sử dụng ga R410. Mình sẽ thay bằng ga R32 nha các bạn. Để thay được cái ga này, dụng cụ chúng ta cần có những dụng cụ như sau. Nhất, cây màu led, một cây tua vít 3 khe, một cái đồng hồ đo ga sử dụng được cho ra R410 và ra R32, một cái ben kẹp dùng để kẹp vòng nha các bạn, một cái cân điện tử dùng để cân lượng ga, một cái cây kìm mỏ nhọn, một cái súng bắn nhiệt độ nha các bạn, dùng để đo nhiệt độ dàn nóng và dàn lạnh, và cái không thể thiếu đó chính là bình ga R32, sử dụng ga Ấn Độ nha các bạn. Let's go. Bây giờ mình sẽ kiểm tra áp suất ga tĩnh cho máy nha các bạn. Trên thực tế thì các bạn đi làm nếu mà có bao tay càng tốt nha các bạn. Nhưng mà khi thực tế ra ngoài làm thì các bạn không nên đeo bao tay nha. Nó rất là vướng víu khi làm. Đó là cái thực tế luôn nha các bạn. Chứ còn đeo bao tay chỉ là một hình thức thôi. Nhưng khi mà bắt đầu vào công việc thì các bạn đeo bao tay rất là khó làm. Với lại cái nữa là an toàn hay không, chính là bản thân mình thôi nha các bạn. Các bạn làm đúng kỹ thuật, an toàn cho mình thì chắc chắn các bạn sẽ an toàn, chứ không phải là dựa vào bao tay mới an toàn nha các bạn. Cái vấn đề nối dây ga thì mấy clip trước mình đã có làm rồi. Clip này mình chỉ thay ga thôi nha các bạn. Chúng ta bắt đầu dặn đầu kênh để kiểm tra áp suất tĩnh của máy nè. Áp suất tĩnh của máy hiện tại là 260 nha các bạn, chứng tỏ máy đủ ga nha. Bởi vì cái dòng inverter này á, áp suất tĩnh nó thông thường rơi vào 230 tới 260. Con này rất là rơi vào 260 nha các bạn. Nhiệt độ của lốp khi chưa hoạt động đó là 34 độ C. Mình sẽ mở máy lạnh lên cho máy chạy ở nhiệt độ 16 độ C nha các bạn. Quạt mạnh nhất, 16 độ C là thấp nhất. Turbo. Mình sẽ đợi máy trong khoảng 15 phút để cho máy hoạt động tối đa. Khi đó mình sẽ đo áp suất và nhiệt độ một lần nữa. Bây giờ là 11 giờ 6 phút nha các bạn. Tới 11 giờ cộng 15 vô là 21 đi ha. 1 giờ 22 đi, mình sẽ kiểm tra. Nó không lấy nét được các bạn ơi. Rồi, bắt đầu mình tiến hành đo cái nhiệt độ từ cái dàn lạnh thổi ra. Cách xa khoảng 1 mét nha các bạn. Mười 18 độ. Em lấy nét lại. Mười 17 độ nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo cận dàn luôn nha các bạn. 15 độ nha các bạn. Hiện tại thì cận dàn là 15 độ. Đó là nhiệt độ tên dàn nha, nhiệt độ của máy, nhiệt độ cài đặt của chúng ta. Còn nhiệt độ phòng của chúng ta là bao nhiêu để mình đo nhiệt độ phòng nhé. Ví dụ nhiệt độ phòng mình đo ở bức tường đây đi, 28 nha các bạn. 28 là nó xâm nhập, nó thẩm thấu vô tường rồi đó. Còn nếu mà không khí chúng ta chắc cũng cỡ 24 á, 25. Này chỉ đo vật thể thôi, chứ còn không khí thì nó bắn tia laser nó vô vật thể thôi các bạn. Ví dụ dưới nền nha. Dưới nền 29 độ các bạn, 15 độ. Và nhiệt độ phòng chúng ta được xem như là 24 độ nha các bạn. Vì nó khá là mát, khá là lạnh. Mình sẽ ra ngoài kiểm tra. Hiện tại áp suất ga của chúng ta là 160 PSI nha các bạn. Các bạn đọc cái dòng ngoài nha. Dòng ngoài từ 0 cho tới 5
tới 15, 20 đó là vòng ngoài. Rồi ở bên số bên trong có 30, 50, 100, 150 là tới một cái vạch đó là 160 BSC nha các bạn. Có nghĩa là bắt ga đủ. Chúng ta sẽ đo nhiệt độ của dàn nóng của lốc. Hiện tại cái lốc này nó có nhiệt độ là bao nhiêu nha các bạn? 58 nè, 58,8 độ C nha các bạn. Mình đo được là lốc có nhiệt độ là 58,8 độ C. Và mình sẽ đo cái hơi nóng từ cái quạt dàn nóng thổi ra nha các bạn. Đây. Lấy nét lại. Đây các bạn. Sẽ là 36,6 độ C nha các bạn. Dòng làm việc của lốc, dòng làm việc của máy lạnh này là 4 chấm nha các bạn, 3.9 và gần lên 4 chấm. Vậy là 4 chấm nha các bạn. Mình sẽ tiến hành nạp ga thay bằng ga R32 sẽ đúng lượng của nó luôn là 0,560g, 0,56 kg bằng R32 nha các bạn. Hiện tại đồng hồ đo của mình nó 00 nha các bạn. Mình sẽ đo cái lượng ga trong cái bình ga này. Hai ký 595 nha các bạn. Mình sẽ nạp vô là 0,56 kg. Bây giờ mình sẽ tiến hành xả bỏ ga R410 nha các bạn. Bây giờ mình sẽ không hút chân không mà mình sẽ đẩy ga vô lốc. Sau đó mình sẽ đuổi gió nha các bạn. Vì cái mùa dịch này mình để cái máy hút chân không mình ở chỗ khác rồi, không qua lấy được. Nên mình phải thực hiện cái thao tác là đẩy gió. Rồi, đầu tiên các bạn phải nạp một lượng ga vô cho lốc. Tại điểm này chúng ta sẽ nạp một lượng ga vô cho lốc. Lưu ý khi nạp ga R32 này thì chúng ta có thể nạp lỏng hoặc là nạp khí nha các bạn. Hiện tại mình để bình ga đứng như vậy là nạp khí, còn để bình ga mà nó chổng cái đầu nó xuống thì gọi là nạp lỏng nha các bạn. Chúng ta nên để bình ga cao hơn cái lốc máy nha. Hiện tại mình sẽ 150 BSC, mình sẽ ngừng, mình sẽ tháo dây ga ra. Chúng ta sẽ tiến hành đuổi gió nha các bạn. Khi mà các bạn đẩy ga vô thì sẽ có một lượng gió nó đẩy ngược lại. Đấy. Ok. Sau khi đuổi gió xong thì các bạn phải gắn dây ga vô.
ở đây để mà trên cái đường ống dây ga này nó không có mà không khí nó lọt vô đường ống thì chúng ta nên xả một xíu ra nha các bạn. Chúng ta sẽ dùng kìm mỏ nhọn chúng ta dặn lại cho nó cứng nha các bạn. Ở đây chúng ta sẽ nạp áp suất tĩnh đó là 250 bc nha các bạn. Các bạn đưa vô từ từ thôi nha. Đây mình sẽ cho cái bình ga nó lên cao hơn cái lốc. Chúng ta sẽ nạp áp suất tĩnh đó là 250 bc. Rồi, do sự chênh lệch áp suất giữa nhiệt độ môi trường và nhiệt độ của block nên nó chỉ vô được có 220 bc thôi nha các bạn. Gần 230. Bây giờ mình sẽ tiến hành vào mở cái máy lên để xem nó hoạt động như thế nào nha các bạn. Turbo luôn nha các bạn. Mình sẽ đợi cho nó được 15 phút. Bây giờ là 11 giờ 56 nha các bạn. Mình sẽ đợi tới 12 giờ 13 đi. Trong quá trình chờ đợi nhiệt độ bên trong phòng thì chúng ta ra đây để kiểm tra ga, áp suất ga cho nó bằng với cái áp suất ban đầu hồi nãy nha các bạn. Hiện tại áp suất ga của mình là 140 bc, 130. Mình sẽ nạp lên 160 cho bằng cái áp suất ga nãy luôn nha các bạn. Các bạn nạp vô từ từ thôi, bạn nhích từ từ thôi. Nó lên được 150 đó các bạn. Chỉ còn
10 bc nữa là lên được 160 bc, mình sẽ ngừng lại nha các bạn. Bây giờ mình sẽ để cho nó chạy ổn định lại coi nó có lên được hay không. Đối với cái dòng ga R410 là một cái loại ga hợp chất, và R32 là một cái loại ga đơn chất. Thì giữa đơn chất và hợp chất thì cái hợp chất nó sẽ có nhiều cái thành phần hơn. Và cũng như cái đầu tiên mình nói những cái thành phần của nó đó, thì ga R32 thì cũng có một cái thành phần giống như cái hợp chất của R410. Thì để mình thử nạp xem coi cái máy lạnh sử dụng ga R410 nó có xài được cho R32 không nha các bạn. Thì những anh thợ trước đây thì mấy anh thợ nó sẽ không dám nạp ga R32 cho 410 đâu. Nhưng mà hôm nay mình sẽ thử một lần nạp ga R32 cho máy sử dụng ga R410 nha các bạn, để xem nhiệt độ lạnh và nhiệt độ lốc cũng như là nhiệt độ vàng nó có thay đổi gì hay không, và nó có ảnh hưởng gì tới máy hay không nha các bạn. Hiện tại thì bắt ga nó lên 160 các bạn ơi. Mình sẽ đợi 15 phút để coi nhiệt độ phòng, nhiệt độ ga, nhiệt độ lốc nó sẽ như thế nào nha các bạn. Bây giờ là 12 giờ 13 rồi các bạn ơi. Đây ha. Đây là. Đây. Giờ mình sẽ đo nhiệt độ vàng lạnh ở khoảng cách 1 mét nha các bạn. Mình đo vị trí như lúc ban đầu nha các bạn. Đây. Mình đo được đó là 18,4 độ C nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lên đo cận cảnh cái dàn là lạnh luôn. Hiện tại là 14 độ nha các bạn. Không thay đổi luôn, 14,2 độ. Không lấy nét được các bạn. Đây hen, mình đo cận cảnh đó là cận vàng đó là 14,2 độ, đó là nhiệt độ vàng, nhiệt độ cài đặt của chúng ta. Bây giờ mình sẽ tiến hành đo nhiệt độ phòng nha các bạn. Mình sẽ đo hai vị trí như lúc ban đầu. Rồi, bây giờ nó xuống 29,5 độ nha các bạn. Rồi, kế tiếp mình sẽ đo nhiệt độ nền nha các bạn. Đây, nền chúng ta đạt 29,7 độ. Phòng của chúng ta không có sự chênh lệch quá lớn. Nhưng mình cảm nhận của mình thì không khí ở trong phòng nó đạt từ khoảng 24 độ nha các bạn. Thì hiện tại cái bát ga của máy lạnh này nó ở mức là 150 bc nha các bạn. Đây là mức ga chuẩn của R32 nha. Cái tính ổn định nó rất cao. Mặc dù hồi nãy nó đạt được 160, nhưng một hồi lâu nó chạy ổn định thì nó được 150 bc nha các bạn. Của áp suất ga dòng làm việc của R32 thì 3.9 nha các bạn. Nó cũng không thay đổi gì mấy so với ga R410. Mình đánh giá thì sự thay đổi ga thì nó không ảnh hưởng nhiều tới dòng làm việc cũng như là áp suất ga nha các bạn. Mình sẽ đo tới nhiệt độ block. Wow, chúng ta thấy rõ là nhiệt độ block nó đang lên cao nha các bạn. Giữa áp suất và dòng làm việc thì nó bình thường, nhưng mà cái nhiệt độ lốc thì nó sẽ tăng lên. Như vậy là khi mà sử dụng loại ga R32 này thì mình thấy nhiệt độ lốc nó sẽ tăng lên nha các bạn. Chênh lệch khoảng 10 độ á.
Mình sẽ tiến hành đo gió từ cái dàn nóng thổi ra nha các bạn. 37 độ nha các bạn. Ba mươi bảy độ, không quá cao. Như vậy là sau khi nạp ga xong thì mình cân lại thì cái ga mình còn được 2,2 kg nha các bạn. Đây là bảng số liệu mà mình đã ghi chép ra sau một quá trình thử nghiệm đo đạc từ ga R32 và ra R410. Nhìn vào cái bảng thông số này, chúng ta có thể thấy được hai cái yếu tố chính, đó là lượng ga và áp suất ga. Thì ở đây mình nói về lượng ga. Lượng ga của R32 chỉ 395g thì nó đã đạt cái áp suất là 150 psi, và cái dòng làm việc thì tương đối là bằng nhau. Từ đây chúng ta có thể thấy được là cái ga R32 nó rất là tối ưu, khả năng làm lạnh nhanh, và nhiệt độ sôi, nhiệt độ nóng chảy thì nó cũng nhanh. Nhiệt độ sôi thôi nha các bạn. Nhiệt độ sôi nó rất là nhanh. Nó có thể là giải nhiệt tốt hơn cái nhiệt độ của ga R410, khi mà cái dàn nóng nó có thể là đạt 37 độ, cao hơn 36 độ của ga R410. Từ cái số liệu ở trên thì chúng ta có thể thấy được là cái lượng ga R32 thấp hơn, và thời gian làm lạnh cũng như là tốc độ làm lạnh rất là nhanh và tối ưu. Thì kết luận cuối cùng thì mình có thể là thay được ga R32 cho lốc sử dụng ga R410, và có thể là nạp bổ sung ga R32 cho máy đang sử dụng ga R410. Nhưng điều kiện là chúng ta nạp 1-2 lần thôi. Nếu mà chúng ta nạp nhiều lần thì cái lượng ga R32 nó đơn chất, nó là cái chất CH2F2, nó quá nhiều thì nó dẫn tới cái lượng ga của R410 nó là hợp chất. Thì hai cái mol chất nó mà nó không đều nhau thì nó sẽ có nhiệt độ sôi khác nhau, thì nó sẽ dẫn đến cái dàn lạnh của mình nó sẽ bị ảnh hưởng. Thứ nhất, ảnh hưởng về cái nhiệt độ của phòng, nó không đạt cái nhiệt độ như mong muốn. Thứ hai, nó đã ảnh hưởng tới cái tuổi thọ của lốc, và từ đó sẽ hư cái máy lạnh của chúng ta. Thì kết luận cuối cùng thì ga R32 có thể thay thế hoàn toàn cho R410, và cũng có thể nạp bổ sung, nhưng với một cái lượng ít, 1-2 lần thôi nha các bạn. Ví dụ 560g thì chúng ta nạp khoảng 100g hoặc là 150g là ok. Rồi, bài đánh giá của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.